Năm 184 trước công nguyên, hạm đội của vua Amenes đang dàn trận với khí thế áp đảo. Số lượng tàu chiến và binh lực vượt trội hoàn toàn so với đối thủ. Ở phía bên kia chiến tuyến, danh tướng Hannibal đứng trên boong tàu chỉ huy. Ông chuẩn bị tung ra một vũ khí chết người. Ông ta lệnh cho binh sĩ thu gom tất cả hũ gốm, nhét rắn độc vào trong và bịt chặt miệng. Khi hai hạm đội lao vào nhau, hàng trăm chiếc hũ gốm bay qua không trung, rơi loảng xoảng xuống sàn tàu của quân Pergamon. Tiếng cười nhạo báng của kẻ thù tắt ngấm, thay vào đó là những tiếng thép kinh hoàng. Hàng trăm hàng nghìn con rắn độc trườn ra, cắn xé bất cứ thứ gì chuyển động. Hỗn loạn bùng nổ. Những chiến binh dũng cảm nhất, những người không sợ gươm giáo, run rẩy nhảy xuống biển để trốn chạy những sinh vật trườn bò nhảy nhụa. Hạm đội hùng mạnh của Pergamon tan vỡ. Đó là khoảnh khắc đánh dấu sự ra đời của một tư duy chiến tranh tàn độc, chiến tranh sinh học. Từ đó, con người đã nhận ra rằng nọc độc và mầm bệnh mới chính là thứ vũ khí tối thượng, vượt xa mọi lưỡi gươm sắc bén. Chào mừng các bạn đã đến với Lật Mở Hồ Sơ Mật. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lật tung những trang sử đen tối nhất, giải mã thứ vũ khí vô hình nhưng có sức hủy diệt nền văn minh loài người, ghê gớm hơn cả bom hạt nhân. Lịch sử của chiến tranh sinh học thực tế đã bắt đầu từ rất lâu, trước khi con người biết đến kính hiển vi hay vi khuẩn. Ngay từ thế kỷ thứ tư trước công nguyên, những công thủ người Scythia, bộ tộc du mục thiện chiến trên thảo nguyên, đã biết cách biến mỗi mũi tên thành một án tử hình. Họ mài sắc đầu mũi tên, nhúng chúng vào một hỗn hợp kinh tởm gồm xác rắn độc phân hủy, máu người chết và phân ngựa. Người trúng tên dù chỉ là một vết xước nhỏ ngoài da cũng sẽ phải đối mặt với cái chết đau đớn. Bánh xe lịch sử tiếp tục quay đến thời Trung Cổ. Chiến tranh sinh học được nâng lên một quy mô lớn hơn. Năm 1155, trong cuộc vây hãm thành Tactona tại Ý, Hoàng đế Friedrich Barbarossa nhận thấy tường thành quá kiên cố để công phá. Ông đã ném xác binh lính và súc vật chết vào các giếng nước của thành phố. Nước ô nhiễm nhanh chóng biến thành phố thành một nấm mồ chung, buộc quân phòng thủ phải đầu hàng trong tuyệt vọng. Nhưng tất cả những sự kiện trên chỉ là màn dạo đầu cho thảm kịch kinh hoàng nhất lịch sử nhân loại, xảy ra vào năm 1346 tại thành phố cảng Kaffa, nay thuộc bán đảo Crimea. Đạo quân Mông Cổ hùng mạnh đang vây hãm tòa thành thì bất ngờ bị một kẻ thù vô hình tấn công là bệnh dịch hạch. Binh lính ngã ập xuống, cơ thể nổi hạch đen xì, đau đớn và hôi thối. Trong cơn giận dữ và tuyệt vọng, tướng quân Mông Cổ đã biến chính những cái xác đồng đội trở thành đạn dược. Những chiếc máy bắn đá khổng lồ hoạt động hết công suất, hất tung những thi thể nhiễm bệnh qua tường thành, trút cơn mưa tử thần xuống đầu cư dân Kaffa. Mầm bệnh từ những cái xác nhanh chóng phát tán trong không khí chật hẹp của tòa thành. Những thương nhân hoảng loạn bỏ chạy lên tàu trốn về châu Âu, mang theo cả thần chết trong khoang thuyền. Sự kiện tại Kaffa được các sử gia đồng thuận xem là ngòi nổ chính châm ngòi cho đại dịch cái chết đen quét qua toàn bộ châu Âu, cướp đi sinh mạng của khoảng 25 triệu người, tương đương với 1/3 dân số châu lục này thời bấy giờ. Một cuộc tấn công quân sự cục bộ đã vô tình biến thành thảm họa diệt chủng toàn cầu. Bước sang thời kỳ cận đại, sự tàn độc không hề giảm đi mà còn trở nên tinh vi hơn dưới vỏ bọc của những hành động nhân đạo giả tạo. Một trong những vết nhơ khó gột rửa nhất thuộc về thực dân Anh tại Bắc Mỹ vào thế kỷ 18. Đối mặt với sự kháng cự kiên cường của các bộ lạc da đỏ, tướng Jeffrey Amherst đã thực hiện một kế hoạch rùng rợn, gửi bệnh đậu mùa vào những bộ lạc bất trị. Những chiếc chăn ấm và khăn tay được lấy trực tiếp từ bệnh viện điều trị bệnh đậu mùa đã được gói cẩn thận, trao tặng cho các tù trưởng da đỏ như một món quà thể hiện thiện chí hòa bình. Người bản địa nhiễm bệnh ngã xuống như ngả dạ. Dịch bệnh lan tràn, xóa sổ cả những ngôi làng trù phú, làm suy yếu hoàn toàn khả năng chiến đấu của người da đỏ. Khi đạo đức bị gạt sang một bên, tri thức y học có thể trở thành công cụ giết người hiệu quả hơn bất kỳ khẩu đại bác nào. Thế kỷ 20 mở ra, chiến tranh sinh học trở thành một ngành khoa học quân sự bài bản và lạnh lùng. Trong chiến tranh thế giới thứ nhất, quân đội Đức đã thiết lập một mạng lưới điệp viên bí mật tại các quốc gia trung lập và phe đồng minh. Họ không đánh bom mà mang theo những ống nghiệm nhỏ chứa vi khuẩn bệnh than. Mục tiêu của họ là những đàn ngựa và gia súc. Những viên đường tẩm vi khuẩn được lén lút cho ngựa ăn, khiến hàng nghìn con chết gục, làm tê liệt khả năng kéo pháo và chở lương thực của phe đồng minh. Nhưng đỉnh điểm của sự tàn bạo phải kể đến đơn vị 731 của Nhật Bản trong chiến tranh thế giới thứ hai. Bác sĩ Ishii Shiro đã biến vùng Mãn Châu thành địa ngục trần gian. Tại các phòng thí nghiệm của đơn vị 731, những tội ác giận người đã diễn ra hàng ngày.
Tù nhân bị tiêm vi khuẩn thương hàn, tả, dịch hạch. Họ bị phẫu thuật sống mà không có thuốc gây mê. Chưa dừng lại ở quy mô phòng thí nghiệm, quân đội Nhật đã thả hàng ngàn quả bom gốm chứa bọ chét nhiễm dịch hạch xuống các thành phố Thường Đức, Ninh Ba, gây ra những đợt bùng phát dịch bệnh, giết chết hàng trăm ngàn người dân thường vô tội. Ở phía bên kia bán cầu, Vương quốc Anh cũng không đứng ngoài cuộc đua tử thần này. Chiến dịch mang mật danh người ăn chay Operation Vegetarian được vạch ra. Mục tiêu là thả 5 triệu chiếc bánh khô tẩm bào tử bệnh than xuống các đồng cỏ của Đức. Kế hoạch là tiêu diệt nguồn thịt gia súc, gây ra nạn đói và lây lan bệnh than sang người dân Đức. Để thử nghiệm, họ đã thả bom chứa bào tử than xuống hòn đảo Greenland của Scotland. Đàn cừu trên đảo chết sạch trong vài ngày. Hòn đảo bị nhiễm độc đến mức chính phủ Anh phải cách ly nó hoàn toàn. Và phải mất đến 48 năm sau rất nhiều nỗ lực khử trùng tốn kém, hòn đảo mới được tuyên bố an toàn trở lại. Chiến tranh lạnh đến, mang theo sự nghi kỵ bao trùm toàn cầu. Cả hai siêu cường quốc Mỹ và Liên Xô đều lao vào cuộc đua phát triển vũ khí sinh học với quy mô công nghiệp. Liên Xô thành lập hệ thống BioPreparat, một mạng lưới khổng lồ với hơn 30.000 nhân viên hoạt động bí mật dưới vỏ bọc sản xuất dược phẩm dân sự. Thực chất, họ đang sản xuất hàng tấn vi khuẩn bệnh than, virus đậu mùa và phát triển các loại tên lửa đạn đạo mang đầu đạn sinh học. Mỹ cũng không kém với các cơ sở nghiên cứu tối mật tại Fort Detrick, nơi lưu trữ và phát triển các chủng vi sinh vật nguy hiểm nhất hành tinh. Một sự cố chấn động đã xảy ra vào năm 1979 tại thành phố Sverdlovsk của Liên Xô đã hé lộ một phần sự thật kinh hoàng này. Một kỹ thuật viên đã quên lắp lại bộ lọc khí thải sau ca làm việc. Hậu quả là một đám mây bào tử bệnh than đã bay ra ngoài, trôi theo chiều gió về phía khu dân cư. Những ngày sau đó, hàng chục người dân nhập viện và tử vong trong đau đớn với những triệu chứng kỳ lạ. Chính quyền đã nhanh chóng lấp liếm bằng kết luận họ bị ngộ độc do ăn phải thịt gia súc nhiễm bệnh. Phải đến khi Liên Xô tan rã, sự thật mới được phơi bày. Sự kiện này được giới chuyên môn gọi là Chernobyl về sinh học, một lời cảnh tỉnh về sự nguy hiểm khi con người đùa giỡn với tử thần. Đứng trước nguy cơ diệt vong đó, cộng đồng quốc tế buộc phải hành động để trói buộc con quái vật này. Văn bản pháp lý đầu tiên là Nghị định thư Geneva năm 1925 cấm sử dụng vũ khí hóa học và sinh học trong chiến tranh. Tuy nhiên, văn bản này có một lỗ hổng chết người. Nó chỉ cấm sử dụng chứ không cấm sản xuất hay tàng trữ. Các cường quốc vẫn vin vào đó để tiếp tục chạy đua vũ trang với lý do phòng vệ. Phải đến năm 1972, Công ước Vũ khí Sinh học ra đời cấm hoàn toàn việc phát triển, sản xuất và tàng trữ các tác nhân sinh học cho mục đích thù địch. Đây hiện là văn bản pháp lý quan trọng nhất với sự tham gia của hơn 180 quốc gia. Vậy tại sao thế giới lại khiếp sợ và đồng lòng cấm vũ khí sinh học, trong khi súng đạn vẫn được buôn bán công khai? Câu trả lời nằm ở 3 đặc tính đáng sợ: không thể kiểm soát, vô hình và hiệu ứng boomerang, gậy ông đập lưng ông. Với một quả tên lửa, khi bắn đi sẽ biết đích xác nó rơi ở đâu. Nhưng vũ khí sinh học là một thực thể sống. Một cơn gió đổi chiều có thể thổi đám mây virus quay ngược trở lại, giết chết chính đội quân đã thả ra nó. Vi khuẩn không biết phân biệt đâu là ta, đâu là địch, đâu là biên giới quốc gia. Một khi đã sổng chuồng, nó tự nhân bản, tự lây lan và có thể tạo ra những biến chủng mới nằm ngoài tầm kiểm soát của những người tạo ra nó. Hơn nữa, đây được gọi là vũ khí hạt nhân của người nghèo. Không cần công nghệ làm giàu uranium tốn kém hàng tỷ đô la, chỉ cần một phòng thí nghiệm nhỏ, vài thiết bị lên men bia rượu cải tiến và một chủng vi khuẩn gốc, một nhóm khủng bố cũng có thể tạo ra thảm họa toàn cầu. Tuy nhiên, dù luật pháp quốc tế đã cấm, nhưng bóng ma của chiến tranh sinh học vẫn chưa thực sự tan biến. Các cường quốc vẫn luôn dè chừng và nghi kỵ lẫn nhau. Một khái niệm mới xuất hiện khiến ranh giới thiện ác trở nên mong manh. Các quốc gia lập luận rằng họ cần nghiên cứu lưu trữ các virus độc hại nhất để chế tạo vaccine phòng chống. Điều này đúng về mặt y học, nhưng về mặt quân sự, chỉ cần một thay đổi nhỏ trong quy trình, một cơ sở sản xuất vaccine có thể chuyển đổi công năng thành nhà máy sản xuất vũ khí sinh học. Ý đồ thật sự nằm sau những cánh cửa phòng thí nghiệm đóng kín luôn là một dấu hỏi lớn đối với tình báo các nước. Nguy hiểm hơn, sự phát triển như vũ bão của công nghệ gen trong thế kỷ 21 đang mở ra những kịch bản mà trước đây chỉ có trong phim viễn tưởng. Các chuyên gia an ninh toàn cầu đang đưa ra những cảnh báo đỏ về chiến tranh gen. Với công nghệ chỉnh sửa gen, việc can thiệp vào mã di truyền của vi sinh vật trở nên dễ dàng và rẻ tiền hơn bao giờ hết. Nỗi lo sợ lớn nhất hiện nay là viễn cảnh về những loại vũ khí sinh học thông minh hay vũ khí sắc tộc. Một loại virus được thiết kế tinh vi đến mức
nó chỉ tấn công vào những người mang đặc điểm gen cụ thể, ví dụ như màu da, chủng tộc hay đặc điểm di truyền vùng miền, trong khi nó hoàn toàn vô hại với những nhóm người khác. Nếu điều này trở thành sự thật, sẽ là công cụ cho những cuộc thanh trừng sắc tộc tàn khốc và kín đáo nhất lịch sử. Kẻ tấn công có thể xóa sổ một dân tộc mà không cần nổ một phát súng, thậm chí có thể ngụy trang dưới vỏ bọc của một đợt dịch bệnh tự nhiên. Vậy nếu một cuộc chiến tranh sinh học hiện đại thực sự nổ ra, nó sẽ diễn ra như thế nào? Chắc chắn sẽ không có tiếng còi báo động, không có khói lửa ngút trời. Mọi thứ sẽ bắt đầu trong sự tĩnh lặng đáng sợ. Kịch bản có thể bắt đầu tại một ga tàu điện ngầm đông đúc, một chiếc máy bay không người lái cỡ nhỏ, hoặc đơn giản là một kẻ giấu mặt đi lướt qua đám đông, âm thầm thả một lượng khí chứa virus vào hệ thống thông gió. Không màu, không mùi, không vị. Hàng ngàn người hít phải vẫn tiếp tục đi làm, đi học, hoàn toàn không hay biết rằng đồng hồ đếm ngược của sự sống đã bắt đầu điểm. Trong vài ngày đầu tiên, xã hội vẫn vận hành bình thường. Virus âm thầm nhân lên trong cơ thể vật chủ, theo chân họ về nhà, đến công sở, đi du lịch sang các thành phố khác. Đến ngày thứ 7, những ca bệnh đầu tiên xuất hiện. Ban đầu chỉ là sốt, ho, mệt mỏi giống như cúm mùa. Các bác sĩ chủ quan, hệ thống cảnh báo sớm không được kích hoạt. Nhưng đến ngày thứ 14, cơn ác mộng ập đến. Các phòng cấp cứu quá tải, bệnh nhân nhập viện ồ ạt với tình trạng suy hô hấp cấp. Thuốc kháng sinh vô tác dụng, vaccine chưa có. Các y bác sĩ chốt chặn cuối cùng của xã hội bắt đầu nhiễm bệnh và ngã xuống. Hệ thống y tế vỡ trận. Tin tức lan truyền trên mạng xã hội với tốc độ ánh sáng, kéo theo sự hoảng loạn tột độ. Người dân vét sạch siêu thị, hiệu thuốc rồi đóng cửa cố thủ trong nhà. Đường phố vắng tanh như những thước phim tận thế. Hậu quả của cuộc tấn công này không dừng lại ở số người chết. Nó đánh sập nền tảng của xã hội văn minh. Chuỗi cung ứng thực phẩm đứt gãy vì tài xế xe tải không dám ra đường. Nhà máy điện, nhà máy nước ngừng hoạt động vì thiếu nhân viên. Rác thải ùn ứ, trật tự trị an hỗn loạn. Các quốc gia đóng cửa biên giới, thương mại toàn cầu đóng băng. Nền kinh tế thế giới rơi tự do vào suy thoái. Kẻ tấn công đã đạt được mục đích, không cần chiếm đất, chúng đã hủy diệt ý chí và sức mạnh của đối phương từ bên trong, biến một cường quốc trở thành vùng đất chết chỉ sau một tháng. Nhìn lại hành trình từ những hũ rắn độc của Hannibal đến những ống nghiệm chứa mã gen chết người ngày nay, chúng ta thấy rõ một sự thật: dã tâm của con người song hành cùng sự tiến bộ của tri thức. Chiến tranh sinh học là chiếc hộp cần đóng kín vĩnh viễn, nhân loại tuyệt đối không được phép mở ra thêm một lần nào nữa. Những hiệp ước quốc tế, những lệnh cấm hay sự giám sát gắt gao của Liên Hợp Quốc là cần thiết nhưng chưa đủ. Chốt chặn cuối cùng và quan trọng nhất vẫn nằm ở lương tri của con người, đặc biệt là cộng đồng các nhà khoa học. Khoa học sinh ra là để cứu rỗi sự sống, để chữa lành những vết thương, chứ không phải để tạo ra những con quái vật gieo rắc cái chết. Tương lai của nhân loại sẽ đi về đâu trước ngưỡng cửa của công nghệ gen? Liệu chúng ta sẽ sử dụng nó như chìa khóa mở ra cánh cửa bất tử, hay tự biến nó thành lưỡi gươm kết liễu chính mình? Câu trả lời đó vẫn còn bỏ ngỏ và phụ thuộc vào sự cảnh giác của mỗi chúng ta ngày hôm nay. Hồ sơ về bóng ma tử thần chiến tranh sinh học xin được khép lại tại đây. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và để lại suy nghĩ của bạn về mối đe dọa này trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hồ sơ mật tiếp theo.